Hello anh em, mình là Khang. Chào mừng anh em đến với số thứ 6 của Cloud Talk, podcast của câu lạc bộ Cloud 10. Đến với số lần này, hãy cùng bọn mình tìm hiểu cách khởi đầu sưu tầm và cũng như sơ lược về một trong những faction vừa được cập nhật của game Thousand Sun. Và khách mời của số này bọn mình sẽ là Việt. Hello. Hello anh em, mình tên là Việt, mình chơi Thousand Sun cũng được một thời gian rồi. Và hôm nay là được vinh dự anh Khang mời lên quay review. Chung là quay review cố định để cho nhiều quá nha. Thousand Sun giờ sợ quá rồi. Ok. Trong clip này bọn mình sẽ để những cái mốc thời gian ở trong dưới thanh YouTube thì các bạn có thể kéo tới cái phần mà mọi người muốn tìm hiểu để coi. Thì mở đầu đi, giới thiệu sơ về khách mời. Thì những chơi cũng được năm hơn rồi đúng không? Dạ 2 năm là rồi, 23 đâu đó khoảng cuối khoảng 9 2 năm. Cuối khoảng 9. Nhưng mà chơi chủ đạo là khoảng 10 trở lên. Nhớ là chủ đạo là khoảng 10 trở lên. Thì việc main faction là Thousand Sun và mình nói thẳng là cũng là một trong những người mình rất là để tại vì sưu tầm đúng Thousand Sun là tờ zin nói chung. Thường là anh em chơi trò này có một cái vớp là mua một phát hay mua nhiều phát còn lại chỉ phát 2-3 phát Mua nhiều lắm. Yeah, Việt là một trong những người chỉ commit với một faction thôi, khá là để Việt thì vấn đề đó. Thì tại sao lại là Thousand Sun nói chung và tờ zin nói rộng ra, tại sao em lại thích cái faction này? Đơn giản là vì đẹp. Thousand Sun nó đẹp, nó hợp gu bởi vì tất cả các cái model của nó so với gọi là mặt bằng chung đi, mặt bằng chung 40k thì nó khác nhiều lắm. Nhìn nó rất là mộng mị, kiểu một số faction, một số model là có cái model mặc định của faction á, nó bị một cái là nó nhìn nó cơ bản gì. Đúng rồi. Kiểu tại vì anh em phải hiểu là game này còn đem model đi chơi nữa, thành ra đôi khi là game cố tình làm model nó đơn giản hóa để di chuyển đồ trên bàn đỡ phiền, nhưng mà không, đụng tới Thousand Sun là làm bắt ra bắt số rồi. Và nó đẹp thiệt, nó đẹp thiệt. Model và thì... model nó gọi là unique, nó độc lạ, độc đáo. Và không có thằng nào gọi là nó giống vậy được. Đúng rồi. Hiệu ứng thì model nhiều khi có phép rồi có lửa rồi bay trên đĩa bay rồi các kiểu nhìn ngầu đẹp. Ngầu hơn. Nhưng mà đó là điều model, còn lối chơi thì sao? Tại vì nhiều khi mình thích model mà lối chơi lại chẳng thuận tay. Cái lối chơi thì nó một nghĩa này, tức là hồi trước là hồi đó em đang đi học bên Đức, thì cũng được biết trước đến bộ môn này, và đúng cái đợt đó là nó là Giáng sinh, thì năm đó là nó ra nhiều hộp Battlefront và trong đó có một Thousand Sun. Thì em cũng không biết gì về lối chơi cả, em thấy cái này đẹp quá, em mua một hộp Battlefront luôn, mặc dù không biết chơi gì cả, chỉ gọi là biết về thế giới này sơ sơ thôi, nhưng mà mua luôn. Và mua về thì không hối hận. chơi mua đồ vẫn đẹp mà chơi vẫn mạnh. Thì đó là một cái lợi rất lớn, tại vì một số faction dùng nó thì anh em cũng chơi Admech, mua đồ thì đẹp đó, ruồng nó hỏng hiu, chơi nhiều khi mua đã rồi để bạn không thèm chơi luôn. Con ghẻ. Thì đó là khách mời của chúng ta hôm nay, một người chơi chuyên nghiệp một faction, anh em có thể tin vào độ cũng khá là uy tín của clip này. Thì đầu tiên là sơ lược về lore của Thousand Sun đi. Thì đây là quân đoàn Space Marine thứ 15 dưới trướng của Primat Magnus. Sau sự kiện Horus Heresy thì đây là một trong số những quân đoàn Space Marine phản bội và hiện đã theo Chaos. Thì Thousand Sun thờ phụng Changer of Ways, The Zint, và nổi tiếng với khả năng phép thuật, và cũng khá là bi kịch khi là có một cái là phần hồn. Quân đoàn này có những pháp sư nhưng mà cũng có rất là nhiều Space Marine chỉ là một Space Marine bình thường thôi. Thì sau sự kiện Horus Heresy đó thì những Space Marine không phải là pháp sư đều hóa thành các bụi nhập với một bộ giáp hết. Phải là hashtag the Magnus did nothing wrong. Đổi lửa chẳng còn đi đúng không? Lại nói vậy thôi chứ này tôi đâu làm gì đâu. Thì cái lo nghe
rất là ma mị đúng không? Lo là một kiểu tức là em có nghe nha, tức là hầu như mọi người tức là mấy ông mà hay đọc sách rồi kiểu thì với lại nhìn chung lo kiểu tụi này như nó kiểu bị xui, kiểu bị nó gặp nhiều thứ xảy ra đến cái faction của nó, đến mọi thứ. Kiểu đầu tiên là Magnus nó đúng là nó làm cái cũng hơi sai nhưng mà thôi kệ. Ý là ý tốt đúng không? Ý là ý đồ tốt, nhưng mà lại xảy ra đến chuyện không may. Xong rồi lại đến là Ahriman, tức là Ahriman là thằng gọi là thằng tướng của pháp sư xịn nhất, thì nó tính là giúp anh em nó để thoát khỏi cái gọi là cái bệnh bị cơ thể bị biến đổi của Chaos biến đổi. Đúng rồi, nhưng mà nó đỡ cast phép mạnh quá sao giờ biến thành bụi hết, biến thành chát hết, cho nên là nó kiểu bị xui, nó kiểu vậy. Thì theo lo là siêu sách thì mọi người nói nó sẽ bị rất nhiều biến cố. Thì Anderson nên thấy được cái là về mặt lo nó là một trong số những faction mà sách được khá là nhiều, chứ không phải là bị bỏ quên. Kiểu sách ra khá là nhiều và sách viết khá là hay. Một số faction xui cái để cứ ra sách là thành nạn nhân của cuốn sách luôn chứ không có lên tiếng được. Đây là Custodes, nó là Custodes nữ thì hơi kỳ. Hoặc là một số sách như sách Elda thì cứ ra là thấy thành bị hành không, chứ không thấy thành nhân vật chính đâu hết trơn. Thì sách của Thompson thì thường viết khá là hay. Thì đó là về sơ lược về lore. Thì tổng quan về lối chơi thì cái phản ứng đầu tiên trước đi thì theo em cái lối chơi chung của Thompson nó có phản ánh tốt cái lore của nó không? Thật ra là rất tốt, bởi vì Thompson là faction là chơi pháp sư, là chơi cast phép, thì cái theme đó nó được mang lên bàn luôn, là cái cách nó chơi nó cũng sẽ là cast phép, là cast phép này cast phép kia, chưởng này chưởng kia, và những cái đó nó sẽ combo với những faction luôn. Thì nói chung Thompson là faction chơi bắn súng, đánh từ xa và cũng chữa phép từ xa luôn, thì cái team đó nó lại rất là hợp, nó kỳ vô rất là đúng cái team đúng game luôn. Và kiểu như nếu mà anh em đọc lo, anh em nghĩ khi mình chơi mình sẽ cắt phép để gây sát thương đối thủ, xong rồi làm trì trệ đối thủ các kiểu mà những cái phép rất là ảo. Đúng theo nghĩa gọi là ảo của phép đó. Thì lên bàn thì cái trải nghiệm của anh em cũng sẽ gần giống như vậy. Thì phản ánh khá là tốt lo. Thì đầu tiên mình phải nói về mặt mô độ thì chơi game này chơi sưu tập là chính, sưu tập nhựa là chính. Thì như việc cũng có thấy sơ rồi, mô độ khá là đẹp. Thì range đó anh nhớ là range mô đồ cũng là mới hết đúng không? Hầu như là mô đồ mới hết. Em nhớ là 8 rồi mới ra. Nói như giờ mới, khá là mới. Mô đồ rất là đẹp, kiểu đứng bên cạnh những anh em Space khác thì nó không có bị lùn hay là mô đồ nó thiếu chi tiết. Kiểu một số thằng như Reyna chẳng hạn vẫn còn kẹt ở mô đồ cũ, khá là kỳ, một màu. xong đứng kế bên tự nhiên Space Marine góc gác Space Marine mà đứng kế bên mấy người IG, mấy lính nhỏ cao bằng luôn thì nó hơi kỳ. Đúng đó, nó chưa được một tiết ở đó. Còn Thompson thì mô đồ khá là đẹp, và đặc biệt nhất là những con character khá là xịn. Con nào character nhìn thôi là muốn mua rồi. Con character là đẹp. Mỗi con sẽ có mỗi pose khác nhau, ví dụ là kiểu thường ví dụ trong cái box đi đúng không, nó sẽ có con pháp sư nhưng mà nó lại có được 3 con thì được build 3 kiểu khác nhau luôn và được 3 con khác nhau luôn, thì nó vẫn là value, nó vẫn là. Thì đó là một bản mô đồ. Thì nếu mà anh em đã thích mô đồ rồi thì anh em sẽ bắt đầu có hứng thú, nhưng mà với những người mới thì có thể là họ muốn tìm hơn về lối chơi. Thì nói về lối chơi của faction này đi, thì trước hết là về vấn đề nó khoảng cách đi. Mình nghĩ đây là một faction mà chuyên về cận chiến hay là chuyên về tầm xa? Thì như nãy đã nói, tức là Thompson là chơi theo kiểu cách phép để chơi tầm xa, đứng từ xa chưởng lên xong rồi bắn súng. Thì nếu mà người đã chơi game rồi á thì sẽ biết là tụi này nổi tiếng về súng lửa của nó rất ghê. Thì tức là nó có súng lửa mạnh hơn người khác và nó được các cái cơ chế hỗ trợ cho súng lửa rất là tốt. Và cũng mới gần đây á thì lại có codex là có sách, thì nó lại càng bút thêm nữa, nó nhiều thứ hơn.
và bút cho phép nữa. Thì nói chung là về lối chơi là đánh từ xa và cái lượng damage nha, cái lượng sát thương rất lớn, cái lượng sát thương gây ra là rất lớn. Nhưng nó bị một cái gọi là vấn đề, đó là cái chủ lực chính á, thì nó sẽ gọi là những Space Marine, để gọi là không trâu bò. Mọi người muốn nó chết nó vẫn chết, nói chung là nó muốn ai chết thì thành nó chết. Nói chung là nó vậy, nó sẽ chơi theo cái kiểu mà không có đánh gọi là quá láo được. Đúng rồi. Tại vì nếu mà mình phải tính toán kỹ, nhảy ra cái mà mua đồ mà làm không đúng nhiệm vụ thì thường thì nó chạy ra nó bắn người khác, xong rồi nó bắt lại nó chết. Thì nếu mà anh là một người mới đi thì anh có thể hy vọng là cái faction này trên bàn có đông mua đồ không, hay là chỉ là chơi một chút mua đồ ấy? Nếu mà nói đúng á thì Hansen là faction khó chơi. Nó khá là khó chơi, bởi vì phải tính toán rất nhiều, kể cả tính các phép gì nữa, đó là những cái phép khác nhau. Và mô đồ á thì về cách chơi nha, thì mình có thể chơi là có Magnus. Magnus là nó rất là mạnh. Nói chung là Hansen là càng đẹp thì càng mạnh, nhưng mà để mà lên bàn chơi thì chưa biết. Còn số mô đồ thì nó vẫn nhiều, tức là mình sẽ mang nhiều thằng những là Space Marine, mình có đem những con bự và những pháp sư, thì về cơ bản là nhiều mô đồ, khá nhiều mô đồ mình có thể mang được. Anh thấy mô đồ đó cũng đa dạng, kiểu vừa có thể mang Rubric, vừa có thể mang Tommy, mang lính trên đĩa bay, mà bản thân monster hoặc là vehicle cũng rất là đa dạng. Đặc biệt là Hansen là một trong những thằng Chaos được ưu ái khi mà có một con monster riêng của nó, là đúng rồi, Umis. Cái này là Vortex. Con này chỉ riêng mỗi Hansen đó thôi. Thì nó đẹp và mạnh luôn. Hansen nó vậy, nó càng đẹp thì nó càng mạnh. Còn về mặt tốc độ của trận đấu như thế nào? Tại vì một trận đấu, nếu mà anh em mới tìm hiểu thì mình có thể nói sơ là một trận đấu sẽ có khoảng 5 round. Thì một số faction sẽ ưu tiên là đánh chủ động một hai ba round đầu để chiếm lợi thế lớn, nhưng mà một số faction ngược lại có thể lại là thiên về đánh những round sau, những round đầu chỉ là cố bào những cái chủ lực của đối phương thôi. Mình sẽ quay về phần tổng quan lối chơi đi. Thì đầu tiên là về mặt phản ánh lo, em nghĩ là Hansen khi mà vô chơi trên bàn để nó phản ánh tốt những gì mà trong lo nói gì nói. Thật ra là rất tốt nha, bởi vì theo như lo á, Hansen là quân đoàn nó chơi pháp sư, nó cast phép và nó sử dụng súng bắn từ xa. Thì trên bàn nó cũng đưa cái theme đó vào, là trên bàn mình cũng sẽ được cast phép, mình sẽ bắn súng, thì mạnh nhất vẫn là bắn súng. Thì đây là mình chơi faction là chơi bắn từ xa, tầm xa. Thì quay về mô đồ đi. Mô đồ thì mình thấy là khá là mới đúng không? Cập nhật mô đồ khoảng cuối bản 8. Đúng rồi. Hansen thì cũng mới, và em nhớ như là đợt đó nó lúc mà nó mới ra á, thì nó được cái gọi là cái boost mới, cái theo cái size mới, làm scale là đúng rồi, scale mới. Thì nó không có bị cái vụ mô đồ cũ mà nó nhỏ hay gì đó, vì vậy. Đúng rồi. Chứ như một số thằng Reyna mang danh thì cũng Space Marine như anh em đứng kế bên lùm tiền, đứng nhiều đúng rồi, nó sẽ bị kỳ. Đứng lùm hơn con infantry của IG thì kỳ quá. Đúng. Thì thứ nhất là mua đồ mới thì anh em sẽ không sợ là mua xong rồi bị nó đẩy vô Legend mình là không chơi được nữa. Thứ hai là mới thì luôn đẹp hơn, dễ lắp hơn, dễ chuyền hơn. Mà đặc biệt của Hansen là những con character nó đầu tư rất là chi tiết. Thì con character xinh nhất, đẹp nhất là Magnus. Chắc đây là mô đồ cũng phải đẹp nhất nhì cái game rồi. Chưa kể ra thì những cái dàn pháp sư, những cái dàn lính Rubric Marine, hay là có những cái con riêng của quân đoàn thì nó mới, và mình sẽ không sợ là nó sẽ bị khai tử, bị outdate hay gì hết. Nó luôn đẹp thì nó sẽ luôn được sử dụng lâu dài. Cái mà anh thích nhất mô đồ Hansen là mô đồ character. Tại vì đặt lên bàn là nhìn biết nó là trọng tâm của trận đấu liền. Đúng rồi, bởi vì tụi nó rất mạnh nữa. Và
một số thằng nó lại bị cái là vụ đặt nói hơi kỳ anh em Spirit là con captain vô nhìn chứ khác gì mấy con xung quanh. Đúng rồi, thì tụi nó khác biệt, nó khác Đặc với sứ mọi người là khác. đặc sứ là nhìn thấy độ khác biệt. Thì đó là về mặt model. Còn những người anh em mới vô chơi đi, anh em có thể suy nghĩ là cái này có phải là một fashion khó tiếp cận cho anh em mới hay không? Em nghĩ sao? Em nghĩ Thousand Sun là một fashion khó chơi, nó không có gọi là newbie friendly, bởi vì phải tính toán rất nhiều và phải bởi vì nó là một quân chuyên bắn, thì cái vị trí mình phải setup, mình phải di chuyển như thế nào nó cũng sẽ rất là khó theo. Thì đối với những bạn chơi mới á, thì nó sẽ rất khó và cần một thời gian dài để mà thực sự làm quen để mà chơi hay được. Nó cũng là một trong số những fashion mà thuộc diện là chồng búp lên nhau đúng không? Đúng rồi. Thì nó sẽ có những cái combo catchphrase rồi bắn súng boom nhiều thứ, hoạt động đúng cái sequence của nó thì nó mới mạnh. Đúng rồi. Thì nếu mà người mới thì mình cứ lên chơi thôi, rồi từ từ nó tiếp cận được, cũng không phải vấn đề gì. Đúng, nhưng mà một cái nốt, nếu bạn nào mà đang muốn chơi á, thì là tụi nó gây rất nhiều đam, đánh rất là ok, thì cái đó nó kiểu cho mình vui quá, mình giết người ta sướng rồi, nó vậy á. Chơi game là nói chung là anh em mà muốn vô chơi đánh phủ đầu định đánh rồi bố mày là bố thiên hạ, đánh là mày phải chết. Thousand Sun là một lựa chọn rất là tốt, được đam rất lớn. Đúng. Đánh mà gần như là chỉ có là hỏi đối phương du đích gì thôi, chứ mà đã chỉ vô là chỉ có chết thôi. Chịu rồi, chỉ rồi chết, anh đã phải chết. Đúng rồi. Rồi thì đó là về độ khó ha. Rồi giờ mình sẽ qua một số cái khía cạnh của fashion đi để anh em có thể hình dung sơ bộ một chút khi mà tìm hiểu. Thì đầu tiên là về lối chơi fashion này, em nghĩ là nó thiên về lối chơi cận chiến hay là thiên về lối chơi tầm xa hơn? Thì như vậy em đã nói đó là nó là cái quân bắn, tuy nhiên nó cũng sẽ có những cái con hỗ trợ cho cái việc đó tốt hơn. Đó là những cái con mập, đây là con Monolith Vortex Beast, thì nó sẽ là một con tăng, thì tăng nó sẽ ở trên để mà đỡ đạn cho bên kia chẳng hạn, hoặc là nó cũng sẽ gây áp lực cho người ta phải làm gì đó với con này, thì cái gì để cho cái dàn chủ lực của mình ở đằng sau nó sẽ bớt đi cái áp lực. Thì nó là như vậy. Tiếp theo là về mặt số lượng model trên bàn đi, tại vì là một người mới chơi có thể là một số người thích đặt nhiều trên bàn để quân đông nhìn dàn ra, nhưng một số bạn lại thích là model ít thôi để dễ di chuyển. Thì em nghĩ là Thousand Sun thì thiên về hướng nào? Thousand Sun là anh sẽ có được nhiều model trên bàn, tại vì cái quân chủ lực của nó cũng sẽ là những con character ở đây. Quân chủ lực cũng sẽ là những con Rubric Marines, hay là Terminators, hoặc là những con dê là Zangors. Thì những cái đó nó sẽ mặc dù nhìn nó nhỏ nhỏ vậy thôi, nhưng mà cái lượng đam nó gây ra nó rất là lớn, thì mình có thể mang nhiều con để mình gây nhiều đam. Thì đồng nghĩa với việc là nhiều model. Rồi về mặt những cái model mình sử dụng trận đấu thì có thể là một số bạn có gu là thích những cái model nhỏ linh động, nhưng một số bạn lại thích những cái model bự có khả năng phòng thủ cao, để kiểu chơi mình không muốn là bị chơi đặt xuống model. Đúng rồi. Thì em nghĩ một cái Thousand Sun bình thường thì cái list nó sẽ thiên về hướng nào hơn? Thật ra thì Thousand Sun nó có hết vấn đề nó có hết, tức là anh có muốn mang lại hay không thôi. Ví dụ là anh muốn lượng đam nhiều, ok, anh sẽ có Rubric Marines, anh sẽ có những con character nhỏ. Đúng rồi. Còn anh hoặc là Magnus bản thân là từ trước giờ nó luôn là cái gây đam rất là khủng khiếp. Còn nếu mà anh đúng rồi, anh muốn trâu bò, đây con này siêu trâu, anh em lúc nào cũng ghét đó hết. Nó quá trâu. Thì đó, thì được Thousand Sun là một trong những fashion khi mà sưu tập khá là ổn định, tại vì quân nó rất là đa dạng. Sưu tập sẽ không bị cái gọi là nhà kiểu mình chỉ mua lính nhỏ, hoặc là mình chỉ mua xe cổ đâu. Đúng. Cũng là một cái bonus khi mà tham gia, khi mà chơi fashion này. Tiếp theo á thì trò này nó là một trò chơi theo thời gian, và một trận đấu sẽ kéo dài khoảng 5 round. Thì trong trận đấu có một số faction sẽ đánh thiên về gọi là đầu game, nghĩa là đâu đó khoảng round 1, 2, 3 họ tập trung deal sát thương hoặc là tập trung đánh lấy lợi thế, sau đó
cố gắng là cản đối phương kéo lại trận đấu lại. Nhưng cũng có một số faction lại đánh thiên về phía rao sao, kiểu như 3-4-5 đánh về kiểu lấy lợi thế, kiểu như đầu game chỉ đánh nhả để lấy tài nguyên đối phương thôi, rồi sau đó mới có từ từ lấy lại thế trận đấu. Thì em nghĩ Harrensen rơi vô phiên bản nào của hai trường hợp đó? Thật ra cái đó là một phần là do cách mình do list nữa, cách mình xây dựng một cái list để mà đi đánh là như thế nào. Nhưng chủ yếu hầu hết thời gian, hầu hết thì em cũng chơi với đó giờ, tức là thường là sẽ chơi kiểu chờ đợi là chờ đợi đối phương đi đến đây, đến lên những cái objective này và mình sẽ gọi là trừng phạt người ta, hoặc là mình deny. Townsend có thể deny tức là dạng không cho người ta ghi điểm cũng rất dễ. Thì nhưng mà chủ yếu thời gian vẫn sẽ là núp và rồi chạy ra mình chờ thời phản đòn lại cái kiểu phản đòn rồi. Thì được cái là Harrensen anh thấy là khi mà anh đánh dù đánh với em hay đánh dọc ai đánh Harrensen đi thì thường cái anh thấy cái mà điểm nó bật nhất thứ nhất là rất là khó, mặc dù cái độ phòng thủ nó không cao. Thì đánh đôi khi lính nhỏ của nó stat nó gọi là không thấp nhưng mà cũng không gọi là xuất sắc. Nó phòng thủ cũng hơi quá tệ, nó hơi cũng hơi anh gian xíu, nhưng mà nó tương đối chứ không phải là gọi là quá trâu. Nhưng mà cái khó là có những cái trickery mà thật ra cũng rất là hợp với faction, như là khi đi vô thì có thể di chuyển ra chỗ khác, hoặc là có thể xả súng lửa để mà bớt cái quân lực của đối phương. Thì đó, nó có những cái trick, cái trò có thể là được đi nhiều hơn người ta, hay là được có thể một số cái mình sẽ được teleport, mình bật ở đây đang đứng đây rồi mình nhảy qua chỗ khác chẳng hạn, hoặc là mình có thể chưởng phép, chưởng cái bùng kiểu có thể chết được một thằng chẳng hạn. Cơ chế đó đôi khi nó có những cái như là kiếm cái loophole của game vậy để thì nó phá đi cái giới hạn, có những cái giới hạn đặt ra, nhưng mà nó có thể được đi ra khỏi cái giới hạn đó, nó được làm thêm. Thì faction này nếu như anh em muốn chơi một cái faction mà nó thiên hướng control, cái lượng đam cao và cái range của đồ rộng, thì mình nghĩ là đây là một faction rất là phù hợp cho những anh em chỉ muốn hướng tới những lối chơi như vậy. Thì nói về lối chơi thì để đi tiếp về những phần sau thì anh nghĩ là mình nên giới thiệu với các bạn sơ về Army Rule, bởi vì Army Rule nó định hình lối chơi của cả một cái army luôn. Thì Army Rule của Harrensen là Cable of Sorcerer. Thì em có thể giới thiệu sơ về cái lối chơi này không? Kiểu là theo tốc hay cách chip? Đúng rồi, cái Army Rule nói đơn giản là cast phép. Thì mình sẽ có 4 phép để cast. Mình có thể phép đầu tiên đó là cái phép thì em giới thiệu được phép luôn ha. Ok. Thì phép đầu tiên đó nó là cho phép mình reroll hit, tức là không, nói về trước đi, để mà cast phép là mình phải roll dice và mình có thể có một lựa chọn đó là mình khùng lên, kiểu mình gồng thêm mình thường là có 2 level, mình chỉ được thường roll 2 viên thôi, và bây giờ mình khùng lên thể roll được 3 viên. Nhưng nếu mà roll 3 viên mà kiểu có một cái double hoặc triple thì mình sẽ bị nổ đầu, mình tự ăn đam kiểu như vậy. Thì tóm tắt là chung của toàn bộ các phép là sẽ có 2 level, cấp độ 1 và cấp độ 2. Thì cấp độ 1 sẽ là một cái bước sơ khai, cấp độ 2 sẽ là cái bước mạnh hơn. Đúng rồi. Nhưng mà đôi khi cấp độ 2 nó yêu cầu cái số roll ra rất là cao, thì anh em có thể trả giá thêm để roll thêm. Nhưng mà nếu mà không ra được như mong muốn thì có thể là phải chơi với boss rồi đó vậy, chơi với boss đó là một cái Army Rule khá là thêm. Đúng rồi, vẫn hay, mình rất là hay. Vô từng bước đi. Đầu tiên anh thấy có cái Destiny Rule. Thì cái bước này anh thấy ở level 1 của nó là reroll hit 1. Nhưng mà nếu số roll cao thì em sẽ được reroll all hit như một mục tiêu. Đúng rồi. Thì em nghĩ là cái phép này thì theo em cái độ đa dụng trong trận đấu như thế nào, kiểu như skin trong trận đấu thì em sử dụng nó như thế nào? Trong trận đấu á thì em lúc nào sử dụng 4 phép hết, luôn always, chỉ là tùy theo mức độ cái nào cần thiết nhất thôi. Vì đối với phép này reroll hit roll
là rất tốt. Nó giống như off của Space Marine vậy, kiểu tự nhiên mình được một cái y chang của người ta và mình còn được thêm 3 phép nữa là mình còn được mạnh hơn Space Marine nữa chẳng hạn như vậy, thì nó vẫn có tác dụng rất tốt, em luôn luôn sử dụng. Nói chung là trò chơi này anh thấy là một trò chơi dựa theo dice, mà dice thì đương nhiên sẽ có lúc roll tiền, lúc roll xui, thì cái việc là cho phép mình có thể roll lại là một cái lợi thế rất là lớn so với người ta. Có reroll là tăng cái sự ổn định hơn, tăng cái percentage, cái jump vào đam tốt hơn. Đồng thời cũng có một số trick trong game, ví dụ như là nếu mà anh em chơi một thời gian sẽ biết được có một số cái keyword tương tác đặc biệt, ví dụ như anh em roll ra 6 thì sẽ được 2 viên chẳng hạn. Thì khi mà anh em có thể roll lại thì những anh em thấy chơi dơ, anh em cầm lũ viên đó để roll lại luôn cũng được để câu 6 nhiều số nó sẽ phù hợp. Đó là phép đầu tiên. Phép thứ hai là Temporal Search, là một cái phép chuyên về di chuyển. Bình thường khi các phép này anh em có thể mua được D6, nhưng mà khi anh em cắt lên level 2 thì sẽ được mua thẳng 6 luôn. Thì về mặt phép này thì em thường sử dụng nó như thế nào? Em thấy phép này là phép mạnh nhất. Phép mạnh nhất, di chuyển là mạnh nhất, bởi vì nó những cái trick đi theo với cái này nó rất là hay. Bởi vì người bình thường đi ha, game bình thường nó chỉ đi bình thường, một người đi một cái thôi, nhưng mà cái này cho phép anh đi thêm một lần nữa, và cái đi thêm một lần nữa này nó giúp anh là có thể là lấy vị trí tốt hơn, bởi vì đây là quên bắn lấy vị trí tốt hơn là còn cái thứ hai là anh có thể là đi deny người ta, tức là anh đi chiếm lại cái object người ta. Anh nói chung là phá điểm nó cái phép này phép mạnh nhất, nó quá đa dụng, nó quá mạnh. Cần thì có thể dùng nó như là một lợi thế gây sát thương, mà cần cũng phải dùng nó một lợi thế phòng thủ, nhưng mà nó cũng có nhiều trick nữa, lát nữa thì phép sau rồi có một cái trick này cũng vui lắm. Thì cái phép thứ ba thì nãy là một cái phép đa dụng đúng không? Thì bây giờ chúng ta sẽ trở lại với một cái phép thiên về hướng tấn công là Doombolt. Thì Doombolt là ở level 1 sẽ là deal D3 mortal wound, nghĩa là đâm thẳng, đâm tránh. Rồi game bình thường sẽ gọi, những cái game khác sẽ gọi sát thương chuẩn. Đúng rồi. Và nếu mà cách level 2 sẽ được tới D3 cộng 3 mortal wound. Thì phép này khá là nổi tiếng trong cộng đồng rồi. Phép này thì ra nó anh em cũng nói nhiều lắm. Đó là đam chuẩn bao giờ cũng lời hơn cả, bởi vì ban đam bình thường phải đi qua giác này kia, đối phương sẽ tương tác được. Đúng rồi, còn cái này là em bùng cái anh thẳng luôn, không đỡ gì được. Thì một số con đỡ được nhưng mà cái đó là chuyện khác, nhưng mà thông thường sẽ là bùng một cái anh chừng này ra mà mình chưa có làm gì người ta hết, mình chưa có bắn gì hết. Thì đây là một phép đam to. Thật ra bây giờ nó đã bị nerf rồi đó, chứ hồi trước thì nó mạnh hơn. Nó mạnh hơn, đúng thiệt. Thì như đã nói đây là sát thương chuẩn, thì nếu mà đang chơi một số game net cũng biết rồi, sát thương chuẩn thì nó sẽ dùng counter những cái con mà dạng tác thủ nó quá cao. Đúng. Thì ok, tôi không cho bạn thủ luôn, tôi cứ vậy là đánh thẳng vô thôi. Cái ở mất máu xong. Với lại cũng nhắc lại một lần nữa là đây là một game đổ đai, thành ra hạn chế đối phương đổ đai cũng là một cách để mình lấy lợi thế. Đúng rồi. Okay, không cho đối phương đổ phòng thủ thì không cho luôn. Rồi, đó là thứ ba. Cuối cùng, Kiss of Fate, thì đây cũng là một phép mà khá là căng thẳng là bình thường level 1 là cộng 1 vô chỉ số xuyên giáp, armor penetration hay gọi tắt là AP. Nhưng mà nếu các level 2 sẽ được cộng thẳng vô 2 AP luôn. Thì phép này thú thật là mình cũng đứng ở cái đầu và nhận mấy phép này thôi cũng căng thẳng lắm. Thì em nghĩ sao về phép này? Phép này nó mạnh, nó rất mạnh. Cộng xuyên giáp là nó bắt những thằng kia phải save ở cái tỷ lệ phần trăm tốt hơn. Bình thường người ta có thể là save ở 3, ở 4 là ok, thì tỷ lệ roll 4 đi thì nó cũng ok. 50. Mà bây giờ anh phải lên 5-6 là có chuyện liền. Và nó được tức là cái phép này cộng kèm với phép đầu tiên là anh chọn một thằng của bên kia là anh dồn đam rất to, thì đó là cái cách để mà nó dồn đam rất to luôn một unit chẳng hạn. Kiểu như là khả năng là nó có thể tuyên bố được một unit là thôi tạm biệt bạn rồi. Đúng rồi, kiểu vậy chắc chắn là sẽ chết luôn. Thì
thứ nhất á là nếu mà anh em để ý những cái phép này nó không chỉ là nó mạnh, cá nhân của nó mạnh, mà là một số chúng nó bổ trợ với nhau, kiểu như cái phép lúc di chuyển có thể giúp để tạo góc, tạo cho những cái phép còn lại. Thì đã có một combo nữa, ví dụ như là mình có thể chạy một thằng ra ngoài đi, mình ra mình chưởng phép một cái, xong rồi mình kêu khác chỉ đầu nó chạy vô nhà lại là không ai được đụng nó luôn, chẳng hạn như vậy. Đó là một cái combo must know của thằng Sun. thì thật ra cái hệ thống này nó vừa được sửa lại một chút ở cái cuốn sách mới. Thì so sánh nhẹ một chút thì cuốn sách cũ để anh em biết là anh em sẽ có được lợi thế như thế nào. Thì cuốn sách cũ, cái vấn đề lớn nhất của nó anh nghĩ đó là nó yêu cầu character rất là dữ. Thì đó là hồi đầu bản 10, tức là chơi mà chưa có sách đó, tức là mình đã nói về bản 10 hay không. Thì bản 10 là nó cứ mỗi một con pháp sư là cho một cái điểm này, thì càng nhiều điểm là được cast nhiều phép. Cứ cast là mất điểm, cast là đúng rồi. Nhưng mà điều đó gây ra đó là mình phải mang nhiều pháp sư, bởi vì phép nó cũng đánh án này nó vẫn rất là mạnh. Đó là sơ lược về Amiru, nhưng mà anh cũng muốn nói nhẹ chút về cái Amiru này là cái cơ chế nó trong cái cuốn sách mới thì nó vừa được thay đổi. Thì nếu mà so sánh một chút về cơ chế mới này với cơ chế cũ thì em nghĩ là nhà phát hành đã cải thiện những gì cơ chế này? Em thấy là cái cơ chế Amiru mới này á, tức là cast phép á, so với đó là đầu bản 10 cho tới giờ là mình chưa có sách á, thì là một cải thiện rõ rệt và rất tốt. Bởi vì hồi trước đây là em sẽ có những cái điểm, tức là với mỗi con character mà em mang vào thì sẽ là một cái điểm này, và mình sẽ được cái nhiều điểm đó để mà mình cast phép. Nhưng mà điều đó là tạo ra là mình phải mang nhiều character để mạnh hơn, bởi vì phép mạnh quá. Nhưng mà đối với cái sách mới này á thì mình bỏ rồi, mình chỉ cần con pháp sư mình chạy ra mình cast phép cái thôi là được, mình không cần phải mang nhiều. Thì lúc đó nó sẽ tạo ra là một cái mình thoải mái hơn khi mà mình build list, khi mà mình có thể mang những cái con khác vào chạy một vòng giúp mình thêm được điểm, hoặc là mang cái tăng chẳng hạn, thì nó sẽ nó tốt hơn, mình sẽ không bị bó buộc nữa. Đúng rồi. Lúc trước thì theo Thành Sinh thì một cái là nó chỉ sử dụng một số unit cụ thể thôi và 10 lít như 10. Đúng rồi. Bây giờ anh em chơi rất là thoải mái, thích gì đem đó thôi, tại vì ra con nào cũng pháp sư. Đúng rồi. Bây giờ nó rất là thoải mái trong cái việc đó. Thậm chí một số build còn đem full vehicle để một hai pháp sư rồi nữa. Đúng. Còn có những cách chơi khác nhau, tùy mà muốn cách chơi theo kiểu nào. Thì đó là tổng quan về Amiru để anh em có thể hình dung khái quát cách Ami vận hành. Thì nếu mà anh em nghe tới đây và anh em cảm thấy đây là một faction cho mình, thì có thể là anh em sẽ bắt đầu thắc mắc là anh em có thể sưu tầm như thế nào. Thì ở đây bọn mình muốn hướng dẫn anh em những cái gì mà anh em có thể mua, hoặc là anh em phải nhắm thấy mua trong hành trình bắt đầu với Thousand Sun. Thì đầu tiên hết trong phần hướng sưu tầm, bọn mình muốn nói về những bot combo. Thì cho trò chơi Warhammer này luôn luôn có những cái bot combo bán nhiều unit, và giá trị của cái box đó bán ra, cái hộp đó bán ra luôn luôn rẻ hơn khi mà mua lẻ những cái bộ đồ đó ở bên ngoài. Thì cho Thousand Sun hiện tại có 3 box mà bọn mình nghĩ anh em có thể hướng tới mua. Thì đầu tiên cái giá trị khá là lớn, đó là hộp box Thousand Sun Battle Force mới ra kèm với cái cuốn codex mới đợt này thôi. Đúng rồi. Yeah. Thì trong hộp này anh em sẽ có 3 Exalted Sorcerer, 3 Secreta Robot, 4 con, 5 con Tommy và 10 con Runic Marine. Thì mình sẽ nói, anh em mình nói qua gì những cái hộp này đi. Thì đầu tiên là 3 Exalted Sorcerer, thì này những cái con này nó thế nào? Em đánh giá tổng quan ha, cái hộp mới này cho một người mới bắt đầu thì tốt, rất tốt, bởi vì nó chứa tất cả những cái con mà gọi là sẽ chơi, sẽ dùng, bởi vì những con đó đều ok cả, và chắc chắn là sẽ có trong nhiều list, gần như là mọi list. Thì đánh giá cái box này value rất tốt, rất ok, và nó có tụi robot gà mới hay gọi là robot gà.
thì nó vẫn ok. Thì Ascended Sorcerer thì là cái con mà anh nghĩ chắc co luôn rồi, anh thấy lúc nào Còn đó nó thật ra thì bản này nó cũng ok, tại có con pháp sư khác mạnh hơn nhưng mà lát nữa sẽ biết có con pháp sư khác mạnh hơn. Còn con robot thì thịnh vì cũng vừa nói rồi, robot gà thì anh em hay gọi vui là robot gà, nó có cái đầu gì nó con chim gì á. Thì cái robot gà mới á thì trên em thấy cái artwork mà Gdub nó đặt á, nó kỳ quá, nó không có đẹp, nó bị kỳ kiểu gì. Thì ở đây thì em chưa có mua, nhưng mà chắc sắp tới sẽ mua, bởi vì bữa giờ chơi thử thì thấy nó mạnh thiệt, nó ghê luôn. Nó giúp một trong thì cái con này có thể chút xíu nữa bọn mình sẽ nói sơ thêm về cái con này ở cái phần sau. Thì con này là một trong những con mà nó bù đắp một trong những cái gọi là khoảng còn thiếu đi, đúng rồi, Thao Đàn Sinh. Còn Tommy thì như thế nào? Tommy thì thường là nổi tiếng trong game, nếu các bạn biết thì game thì Tommy nổi tiếng là một cái bộ giáp trâu chó khá là trâu bò. Thì không biết là ở Thao Đàn Sinh thì Tommy của Thao Đàn Sinh như thế nào ta? Nói thiệt là em không muốn nói về Tommy nữa. Nó dở quá, nó tệ quá, mặc dù em không biết nói sao, bởi vì bộ đồ rất đẹp đúng không? Đẹp kiểu mình muốn cầm, nhưng mà mua đồ đẹp. Trời ơi, nó tức là nói chung Thao Sinh con nào cũng đẹp, nhưng vấn đề là Tommy nó tệ quá. Em không biết, hoặc là do em dùng sai, nhưng mà em thấy nó tệ quá. anh thì nghĩ là lý do lớn nhất là tại vì Thao Đàn Sinh là faction như đã nói là chiên bắn đúng không? Một unit mà thiên về hướng melee tầm gần lại thì sẽ không được hỗ trợ nhiều trong đúng rồi đó. Thật ra sắp thì gần như là không có hỗ trợ về melee nhiều lắm. Thật ra là hộp này nó chắc nó cũng biết trước, nó chỉ nhét 5 con cho kiểu anh em sưu tầm thôi, chứ không có nhét 10, nhét 11, 12 gì đó, nhét 10, 20 gì đó thì hơi khó quá. Và cuối cùng trong hộp thì nếu mà đã chơi thì chắc nếu đã thích thú với Thao Đàn Sinh thì chắc chắn anh em sẽ phải mua thôi. Đó là Runic Marine. Thì Runic Marine thì em nghĩ chắc là co quá rồi. Đúng rồi, nó là linh hồn của faction, nó ở trong mọi list bắt buộc phải chơi. Nó mạnh, cái gì nó mạnh tác bởi nó lên kiểu nó mạnh. bản thân tụi character muốn mạnh là cũng phải dính với tụi này. Đúng rồi, nó là core, nó là trung tâm. Và đặc biệt anh thấy ở Runic Marine á là một số faction khác đi, cái con mà gọi là dạng lính, gọi là lính cơ bản á, thường chỉ là để làm nhiệm vụ hoặc là để là battle line đúng không? Một số cái vị trí đặc biệt của nó thôi. Nhưng mà riêng Runic là có thể là trở thành kiểu như là tập trong điểm của trận đấu luôn. Bởi vì cái sức mạnh của nó, với lại cái sát thương nữa, với lại những cái cơ chế hỗ trợ với nó, và có thể có công pháp sư đi kèm á, nó quá tốt. Thì mình sẽ luôn luôn muốn chơi Runic Marines. Thì nãy giờ anh em mình nhận xét là một hộp khá là tốt đúng không? Nhưng mà giả dụ như anh là một người mới thì có thể là túi tiền anh hơi rủng rỉnh đi, anh muốn kiểu đẩy mạnh phát sệnh này, thì em nghĩ cái hộp này anh có thể mua 2 hoặc là mua 3 được không? Hộp này thì hộp Battleford nha, mua 1 thôi, một thôi được rồi. Túi tiền cũng không dư dả, nếu mà mua 1 là đủ rồi. Tại vì anh thấy hình như vấn đề lớn nhất của cái hộp này là Exalted Sorcerer 3 con là cáp rồi đúng không? Cũng hơn được nữa. Thì anh sẽ được cả 3 con luôn. Mua 3 được 3 con đúng không? Thì đó, mua xong là hết luôn rồi, đâu mua gì nữa. Thì mua nữa đâu dùng được. Đúng rồi, thì nó bị kẹt như vậy thôi. Nhưng mà nếu mà anh em share được thì có thể nên share con Roboga đúng không? Còn Segatha sẽ dèo đúng không? Em đặt mua gà, nó khá là mạnh thì cũng khá là khó. Anh em sẽ hỏi xong rồi đó. Thì vấn đề của Battle Force đó là nó chỉ có một mùa thôi. Thường là khi mà nó ra thì khoảng đâu đó 3 tháng sau rồi sẽ không thể tìm mua hả, dừng bán. Đúng rồi. Thì ví dụ như anh em coi clip này khoảng thời gian sau đi không có, thì anh em có thể hướng tới cái hộp thứ hai. Thì cái hộp thứ hai là dòng hộp của Gdub làm ra để anh em người mới có thể mua, còn gọi là dòng Combat Patrol. Thì những cái hộp này là hộp combo nhỏ, chứa khoảng đâu đó 5 unit để anh em có thể bắt đầu hành trình của mình. Thì hiện tại Thao Đàn Sinh trong thời điểm bọn mình đang nói về clip này có 2 hộp CP trên thị trường. Bọn mình sẽ nói về CP cũ trước. Thì hộp CP cũ trong hộp có gì?
chúng ta có một Infernal Buster, 5 Termi, Skyrush Occult và 20 Tanzagor. Thì về hộp này em đánh giá du lịch trong hộp có gì thế nào? Hồi trước đó nha, cái hộp này bị chửi rất nhiều, bị nói rất nhiều, bởi vì sao? Nó có 20 cái con Zangor ở trong. Nó bởi vì nó nhiều Zangor quá mà cái con này Rubric Marines không có, còn ấy đâu có không có Rubric Marines luôn, không hiểu tại sao. Và nhưng mà sau này nó mới ra sách nha, thì nó lại bút Zangor lên, tức là kiểu mọi người thôi kệ, hồi xưa mình mua cũng được đi, giờ xài cũng được đi. Thì cái value box này nó cũng kiểu bình thường, không phải là must buy, không phải là bắt buộc phải mua. Nhưng mà nếu mà vô fashion thì có thể cũng thấy là mua được, nó không phải là nó phải là một cái khởi đầu tốt cho fashion. Nhưng mà nó là một cái mà nếu mà anh em có thể mua thêm được sau khi đã có một hai thứ khác rồi. Đúng rồi, thì cái hộp này nó vẫn tốt, nó vẫn ok, nhưng mà em chấm điểm chắc chỉ tăng tầm 7 điểm. Bởi vì nó không phải là một hộp khởi đầu tốt. Cái là vậy, đúng rồi. Unit có trong trọng thì thứ nhất đi, Infernal Master thì con này cũng khá là nổi tiếng, anh em cũng chửi khá là nhiều, thì cũng giới thiệu sơ con này được không? Infernal Master con này, và con này nó broken. Nó bị lỗi game, em không biết nữa, nhưng mà nó quá mạnh. Tức là đúng trường hợp, nói chung là gọi là trong cái trường hợp gọi là tốt nhất của nó đi, nó gây ra được một lượng đam rất khủng khi mà đi chung với Rubric Marines. Thì con này mọi người nên mua x2, nên mua 2 là ít là nếu được thì mua 3 luôn. Nếu được thì mua 3 luôn. Con này có bán lẻ, bởi vì nhưng mà con này nó rất mạnh. Thì đó là cái điểm sáng cái hộp này. Kiểu mua nguyên hộp gì con này ơi cũng được, kiểu kiếm được xe luôn càng tốt. Nhưng mà cái này là must buy nên có. Tommy thì anh cũng đã nói rồi là một phần kiểu sưu tầm cho vui của fashion thôi, chứ mà về mặt gameplay thì Tommy hiện tại không tốt lắm. Tanzagor thì nãy em cũng có nói sơ rồi đúng không? Tanzagor hiện tại mới được búp khá là ok. Zangor hồi trước á là nó cũng chỉ là rác kiểu làm nhiệm vụ, nhưng mà bây giờ thì nó mới được bút lên, nó ok hơn và nó có thể đóng góp dễ hơn cho mình, nó đóng góp được nhiều hơn và nó tốt hơn rất là nhiều. Thì vẫn nên có 10 con, 20 con. Zangor 20 con đủ rồi. Trừ khi muốn chơi cả một binh đoàn Zangor. Mua hộp này xong thì chốt deal luôn đúng không? Mua hộp này xong là coi như chốt deal được cái số lượng Zangor cần luôn, không cần thêm nhiều nữa. 10-20 con là đủ rồi, không cần thêm nữa đâu. Nếu đã nói vậy thì có thể là hộp này không phải là một cái hộp mua nhiều, đúng không? Nó là hộp mua một lần. Đúng rồi. Ngon nhưng mà mua một lần thôi. Mua một lần, đủ rồi. Và nó là hộp không nên khởi đầu khi chơi, mà là cái hộp mà anh em có thể là muốn fill army của mình sau khi đã có một cái lượng model nhất định rồi. Đúng. Thì bọn mình vừa nói đây là một hộp gói vào trong cũ, và trong đâu đó khoảng 5 tháng nữa thì có thể là anh em sẽ không thể mua được nữa. Hiện tại vẫn có thể lên các sàn thương mại điện tử hoặc là các shop để mua, nhưng mà từ từ nó sẽ bị thay thế ra bởi một cái hộp Comic Patrol mới. Hộp này vừa được ra mắt chung với sách và số lượng unit khá là ấn tượng. Trong hộp sẽ có một Demon Prince, một Tanzagor Shaman, 3 Tanzagor Enlighten và 10 Rubric Marines. Thì đánh giá về unit có trong hộp này em nghĩ gì thế nào? Để đánh giá chung với hộp này ngon, rất ngon, ok. Chỉ vì một cái duy nhất đó là Demon Prince, bởi vì mình sẽ không muốn mua quá nhiều Demon Prince, mình chỉ cần mua 1 con, 2 con cũng được tùy, nhưng mà nó không phải là phải must buy. Nhưng mà đối với những unit khác đó là Root Marines luôn cần, có con Zangor Enlighten và con Shaman, thì cái tụi đó là Tanzagor để bay trên địa nó ngon, nó lại đang rất mạnh, nó lại điểm ok. Thì đó là cái hộp đó thì đánh giá là những cái con kia rất là ok. Chỉ có Demon Prince thì nó nếu mà mua nhiều thì nó không có lợi. Maybe là 2 hộp đúng không? Hộp này mua 2 hộp cũng được. Hộp này thì chấm điểm cao hơn hộp nãy.
Hộp, nhưng mà hộp này sẽ có cái vấn đề nhỏ là theo anh thấy là nó có rubric rất là ok, nó có những cái con nhỏ nhỏ rất là ok, nhưng mà vấn đề đó là nó lại không có những cái con pháp sư của cái vấn đề này là nó từ đó giờ rồi. Kiểu một cái box mà nó bán 10 con rubric Marine đúng không, thì nó chỉ cho biết nó chỉ ráp được một con pháp sư thôi, chỉ ráp được một con pháp sư, và nó có một con súng xịn, đó là con súng sống nòng, nó cũng chỉ ráp được một con súng sống nòng. Thì anh có thể rubric Marine anh có thể chơi 5 con hoặc là chơi 10 con cờ một swat, nhưng mà nếu anh muốn chơi 5 năm á thì lại không có đủ model, không có đủ con pháp sư, hay là không có đủ con súng sống nòng đó, nó bị nó bị thiếu kỳ. Thì Rubric Marine thì anh em mình cũng có nói qua rồi, và tí nữa sẽ nhắc lại với anh em. Thì này khá là điểm sáng của faction, thì mình sẽ nói thêm nữa sâu hơn. Tanzago trên đĩa bay thì mình cũng có nói rồi. Thì Demon Prince, thật ra là Demon Prince anh nghĩ bản này, ý là kể cả cho cái gì đó có đa dụng hay không, thì trong một cái hộp có một cái con bự thì cũng khá là ok để mình mua, mình cũng có hứng thú hơn để mình mua. Cũng đúng. Mà em thấy dạo gần đây Gdup nó sale Demon Prince hộp, mấy hộp của Dead vàng không, Dead vàng là không phải là Quy cũng có, Quy lại có, xong rồi hộp này cũng có luôn. Hai hộp này với hộp Quy không khác gì nhau. Nói chung là anh em biết là Gdup có một khoảng thời gian bị nói là khi mà làm lại những cái hộp có patrol á, nó lại cắt bớt những cái vehicle ra, hộp toàn lính nhỏ không thì đồng ý là mình mua để start game, nhưng mà nhỏ không nó nhiều khi nó mua không có hứng thú. Nhưng mà riêng những thằng Chaos đợt này, thằng nào cũng sẽ nhét một con bự, như Thao Sơn thì có Demon Prince, Quy cũng có Demon Prince, tất cả thì có cái Rhino. Thì nó cũng tạo hứng thú cho anh em lên. Thì Year of Chaos. Thì tổng kết lại thì cái hộp này là một cái hộp ok cho người mới bắt đầu. Có thể là anh em sẽ phải mua thêm một chút xíu character hay gì đó phụ vô khi mà bắt đầu chơi, nhưng mà trong một cái sự khởi đầu là một hộp khá là ok. Cũng như là một hộp có thể nghĩ tới chuyện mua 2 cũng được, 3 thì hơi quá nè. Có thể mua 2, mua 3 quá nè. Nhưng mà Demon Prince thì thật ra là anh em mua xong về xe cũng được. Demon Prince thì mấy ông chơi cái óc thèm khác đó. Đúng rồi. Thì đó là nói về combo box. Thì sau khi mua combo box xong thì thường là các bạn đã có một cái khởi đầu tương đối ổn với faction rồi. Thì các bạn sẽ bắt đầu muốn mở rộng cái đội hình của mình ra. Thì ở phần tiếp theo sẽ là phần top 5 unit cần hướng tới. Mình sẽ đưa cho các bạn 5 gợi ý các bạn có thể hướng tới mua lẻ sau khi các bạn đã mua những combo box hoặc là army các bạn có một cái sự ổn định nhất định rồi. Thì 5 unit này em có gửi lên rồi. Thì sau khi trao đổi với Việt thì bọn mình đánh giá là cái top 5 lần này 5 con đều có sức mạnh như nhau, là một phần không thể thiếu của army. Nếu mà gọi là xếp theo con nào mạnh hơn hay cái là khó đúng không? Kia thật ra nó không có xếp được như vậy, tại vì mỗi con có cái vai trò nó khác nhau, mà nó khá là thuyết phục cho cái này. Thì nhưng mà chủ yếu vẫn là không thể thiếu. Thì chắc là bắt đầu từ dưới lên để cho vui đi. Bắt đầu từ Tanzago, những cái con mà không phải là thì đầu tiên là Tanzago đi, thì chắc là phiên bản đi bộ á. Đúng rồi đi bộ và con này tức là tụi nó cũng là dê với nhau, tụi nó cũng thằng thì đi bộ, thằng trên đĩa, và tụi nó đều tốt như nhau cả. Em thấy độ đa dụng của nó thì tụi nó là mình hay dùng là như rác, mình có thể đi làm nhiệm vụ, mình có thể dùng nó đi screen có nghĩa là chặn không cho đối phương lao vào mình chẳng hạn. Thì cái độ đa dụng của nó tốt. List nào cũng sẽ cần 1-2 unit chẳng hạn như vậy. Có thể mình sẽ muốn con đi bộ và con trên đĩa luôn. Nói chung là con đi bộ và trên đĩa luôn. Thì có thể là về mặt đầu ra sát thương thì có thể là nó không phải là gì đó sáng lắm. Tụi nó không phải là unit. Thì cái tụi trên đĩa này mới được bút bắn đau đó nha, đừng đùa. Bọn trên đĩa thì có tí phép, tí cũng tay nữa. Bây giờ tụi này mới được update lại mạnh nha, kéo cung cũng hơi khỏe một chút, khỏe. Nhưng mà Hawkeye ở cái vị trí thứ 5 này thì bọn muốn ưu tiên cho những cái con Tanzago, giờ cả những cái phiên bản của nó là những cái unit mà
theo như em nói á, cũng như em vừa nói á, là nó là unit làm nhiệm vụ, sẽ không gắn gì mặt cây sát thương, nhưng mà sẽ giúp cho mình cái điểm trong trận đấu của mình tích liên tục, thì cuối cùng cái game này đưa về cũng là thắng bằng điểm. Đúng rồi, cái mục tiêu cuối cùng là điểm hơn đối phương. Thì tụi là ghi điểm cho mình được nhiều. Thì đó là cái slot thứ 5. Rồi slot thứ 4 trong cái top 5 này, anh thấy em có để là con Robo Gà. Con mà trong hợp Battle for hồi nãy tên là gì ta, tự nhiên người quên tiêu Saketa. Saketa Robo Gà. Thì con Robo Gà này tại sao nó lại có mặt trong top 5 này? Hồi trước nha, lúc mà chưa thử em cứ nghĩ tụi này cũng bình thường thôi, nó cũng chắc cũng bình thường, nhưng mà bữa giờ chơi chắc không phải được 6 game rồi quá, 5-6 game gì đó thử, tại vì cũng mới ra. Tụi này lại em thấy là nó quá mạnh, nó rất mạnh, bởi vì nó có thể là cái early game skirmish, tức là những cái unit đánh đầu game và nó chơi đầu game. Đó là cái mà Thompson thiếu, bởi vì thì đó có tụi này vô nó sẽ chám vô cái vị trí đó và nó rất tốt, và nó cũng đâu yếu đâu, mạnh nha. Mạnh thiệt, bạn nghĩ là nên chơi. Anh nghĩ cái mà quan trọng để nó tránh được cho Thompson đó là nó là một cái con có thể infiltration, đúng không? Đúng rồi, infill, nó có infill và stealth. Thì infill đó là nó được nhảy ra thì giữa bàn trước. Nói ra là khi mà chơi bắt đầu trận đấu, anh em chỉ có một cái khu vực để anh em xếp quân thôi. Đúng rồi. Còn không thể xếp quân ở cái khu vực chiến đấu chính, gọi là no man's land, người ta hay gọi là no man's land. Thì cái điểm đặc biệt của con Robo Gà là nó một cái ability cho phép nó đặt ở cái khu vực no man's land đó. Nó lính nhảy dù, nó đứng trước, nó cam sẵn nó trước. Thì cái việc mà chưa bắt đầu trận đấu mình đã ở được giữa bàn rồi, nó sẽ cho mình rất là nhiều cái lợi thế. Lợi thế về control, mình kiểm soát được cái nhịp độ trận đấu và cái cách mà đối phương di chuyển như thế nào, người ta phải tính đến tụi này đang đứng đó. Với lại anh thấy một cái nổi bật của nó là nếu mà nhắc thì Thompson thì thường người ta sẽ không nhắc nhiều lắm về sát thủ. Ý là cho một cái xác Marine thì nó thủ cũng ok đi, nhưng mà nó cuối cùng chỉ là Marine thôi, kiểu người ta thường không nghĩ đến Thompson là một faction trong, nhưng mà cái tuổi gài đó lại cung cấp cho hai cái body cũng khá là cứng cựa cho Thompson. Anh thấy vậy được. Thì đó em mới bảo đó là cái bộ unit đánh đầu game, trade piece rẻ mà mạnh. Đối phương cũng không phải muốn skip là skip, đúng không? Đánh cũng có đam, trâu thì cũng trâu, đâu phải muốn skip là skip. Không thể nào ngó lơ được. Cũng khá là lực. Thì nhân vật thứ 4 trong clip rồi, đúng không? Đây có trong cái top 5 này rồi, thì nhân vật thứ 3 được nhắc tới đó là con Vortex Beast. Con này thật ra cái vấn đề của này đó là nó phải mua lẻ. Mua lẻ bởi vì nó không có trong một cái box set nào cả, nó bắt buộc mua lẻ, nhưng bởi vì nó quá mạnh cho nên là nó bị sold out hết rồi. Bây giờ kiếm nó thì chắc là em nghĩ hơi khó. Em thì em được mua sớm là em hốt được 2 con, thì chơi đó giờ muốn kiếm con thứ 3 cũng khó kiếm con thứ 3 thì cũng hơi khó, bởi vì tất cả người dân Thompson nào cũng phải có ít nhất 1 con, cũng nhiều 2 con 3 con, và tụi này rất mạnh. Nó cho là nó là quân tăng rất khỏe, rất trâu, và nó có những cái buff đi kèm đó nữa, và nó bắn cũng mạnh. Ở đây thì nó có một cái vortex, nó bắn bùm cái vui lắm. Thật ra với anh em nói thẳng luôn là mình cũng đánh với Thompson cũng khá là nhiều. Còn ngoài tới biết này chắc với mình chắc cũng phải top 5 sinh viên của game. Nói thẳng là thế. Nó trâu quá. Nó dùng đến unit mà anh thấy biết là unit á mà làm được vừa bắn vừa đánh á, cho cái gòn cây đao nha, vừa bắn vừa đánh là một unit khá là khó chịu rồi. Cái này sát thủ nó cũng có, chưa để nó bút nữa chứ, nó bút nữa, kiểu rất là vô lý, đừng có biết đẻ đâu ra con giống vậy. Nó trâu nè,
mà nó bắn được một viên kiểu như railgun đó, kiểu một viên siêu đại pháo bắn bùng cái thì có thằng nó đã chết luôn, có 10 bắn cái chiếc xe tăng nó đã chết chẳng hạn. Mà nhiều khi nó trây những cái thứ mà anh em nghĩ không mấy nào giết được, còn nó làm được hết. Focus cho nó cũng khó chịu, tại vì mặc dù nó gây sát thương được nhưng nó lại không phải là co đam chủ lực. Đúng rồi. Nhưng mà lại không bỏ ở được, rất là khó chịu. Trâu quá. Cũng gần giống như con gà thôi, nhưng mà nếu như con gà có lợi thế tốc độ thì bọn này sẽ có lợi thế về mặt chỉ số phòng thủ. Đó là vị trí thứ 3 trong cái top 5 này của mình. Thì tới với một trong hai cái nổi bật còn lại thì em để character, thì không biết đây là character cụ thể hơn hay là em nói chung cái về character pháp sư ta chung. Đây là em nói em sẽ gom top 2 và top 1 luôn ha. Tức là combo với combo, bởi vì tụi nó phải đi với nhau. Top 1 là Rubric Marines. Top 1 là Rubric. Thì Rubric Marines là linh hồn của list, là trung tâm, nó sẽ là deal damage, gây damage ổn định nhất, nhưng tụi nó không phải là gây damage lớn nhất. Cái con Chapter, những cái hàng pháp sư đi kèm á, mấy thằng bự này nè, nó được đi chung với nhau một combo thì rất mạnh. Thì như nãy em đã nói, ví dụ con Infernal Master đi đúng không, là đúng cái book của nó rất mạnh. Có một con khác là con Sorcerer cũng mạnh luôn. Nói chung là Chapter đi chung với book là quá mạnh. Thì trong mọi list là luôn luôn phải có tụi này. Thì bọn này không chỉ đi chung với nhau đó, nó tạo thành cái combo deal damage mà rất là khó chịu. Chưa kể là tụi nó là một trong những unit mà hưởng bức tốt nhất của Tham Rình Sinh, cho nên bức tốt nhất. Kiểu như là nếu mà anh em có một cái bức đam gì mà bọn này có thể dùng được thì bọn nó tận dụng tối đa được. Thì Tham Rình Sinh thì nổi tiếng về súng lửa. Mọi người cũng biết là tụi này hay chơi với lửa cái kiểu, và súng lửa của tụi nó mạnh thiệt. Và với cái bút đó nó hoàn toàn hợp lý. Nhiều khi bút chùm bút anh em sẽ phải suy nghĩ nhau là ủa này có 5 con đó, sao quẹt bút tiêu con tăng 200 mấy 300 điểm mình nữa. Thật ra tụi nó cũng không phải là quá giấy, bởi vì nó có một cái hơi anh gian, đó là được cái nó cởi vuông. Nó có một cái chung là trả giá về cái sự là hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi thì sẽ được 5 cộng C. Thì đâu còn xác thịt đâu, biết đâu gì đâu, còn cái giáp thôi mà. Đó, anh thấy chơi Space Marine 2 á, lúc mà mấy thằng này chết anh nổ bùng tung bụi ra, buồn cười. Thì đó là về top 5 sưu tầm mà anh em có thể hướng tới khi mà anh em muốn ổn định hơn về cái đội hình của Tham Rình Sinh của mình. Đừng quên có một con chưa nhắc tới, Magnus. Đây là vị trí mà thường bọn mình muốn vinh danh, tại vì thật ra là Primus là một cái nhân vật mà bất kỳ ai chơi Chaos, một cái faction Chaos cũng muốn có. Nhưng mà vấn đề của nó là phía nó khá là đắt. Khởi điểm của nó, một khởi điểm của nó có thể bằng việc anh em mua đâu đó khoảng 500.000 quân rồi luôn, rồi nhiều khi cũng có thể rồi, nếu mà anh em mua lẻ hay các kiểu, anh em mua combo rồi các kiểu, là khởi điểm của nó nhiều khi nó bằng gần 1/3 một nửa army của anh em rồi. Nhưng mọi người vẫn muốn đặt ở đây là vị trí vinh danh, tại vì phải sở hữu nó thôi. Trước sau để chơi Chaos thì phải mua, chơi Chaos thì phải mua Primarch. Primarch. Thì nói sơ về Tham Rình Sinh đi, nói sơ về Magnus đi. Thì Magnus nổi bật nhất của nó là gì ta? Magnus á, thì bộ đồ trước đi, bộ đồ quá đẹp. Nó đẹp, mình không phải nói nữa. Nó quá đẹp, không có gì đẹp trong, không có gì đẹp bằng nó nữa. Còn lên trên bàn, sức mạnh vẫn mạnh, nó tốn rất nhiều điểm để được mang lên bàn, nhưng mà bù lại cái sức mạnh của nó mang lại á thì rất lớn. Tức là nó có súng mạnh và trâu nữa, rồi thì nó cũng trâu đi, rồi là cũng model to, rồi có những cái bút cho riêng nó nữa. Tuy nhiên nó bị một cái tuy nhiên này á, lại làm em lại
có vẻ bây giờ lại không muốn chơi nữa, bởi vì bây giờ có những cái quân khác đi có thể giết nó rất dễ, mà nếu mà nó chết á thì mình lỗ lắm, mình thiệt lắm. Kiểu như là điểm số của nó đã gần bằng 1/5 đó, 1/5 của list rồi. Thì bạn đó mất nó một cái tự nhiên là một lỗ hổng lớn, nó chết sớm á thì lỗ lắm, chết trễ thì ok, tức là nó sẽ rất là tốt. Càng về sau nó bởi vì càng về sau sẽ càng thứ giết được nó hơn, thì nó sẽ tung hoành, nó càng sống thì nó càng có cái value của nó càng cao hơn. Thì đó là về Magnus, một trong những gọi là cái gì buôn tướng của Faction đi, tức là nhưng mà nó mạnh thì vẫn mạnh, nhưng có những cái khuyết điểm bù lại làm cho em bây giờ lại không muốn mang nó vào nữa, không muốn chơi nữa. Nhưng mà cũng được cái là đó là một trong số những primat của Faction mà cái sức mạnh nó có. Em nghĩ chắc primat cũng chắc mạnh nhất đó ta. Kiểu giờ không mà Mortarion mới được buff thì cũng phê đó, 19/10 ghê đó, nhưng mà gọi là top thì chắc cũng phải nhất nhì, chỉ có điều phải nhất nhì. Thì là một sự lựa chọn khá là tốt khi mà các bạn muốn gọi là Faction mình là tuyên bố là tôi là người chơi Thao Định Sinh, đặt mắt nó xuống là ok, tôi hiểu bạn. Tính ra hồi trước đó nha, là trước khi có sách nha, là tất cả các list Thao Định Sinh đều có Magnus, không bỏ được, bởi vì hồi trước nó giá trị mang lại quá lớn, nó tức là mọi thứ nó đều xoay quanh Magnus. Cách chơi nó bị như vậy, nhưng mà bây giờ thì có những cái thay đổi mới thì mình có thể không chơi nó nữa, nó mình có thể flexible hơn. Thì tôi nghĩ đó cũng là một cái thay đổi khá là ok cho cuốn sách mới, tại vì nó sẽ không có bó một cái đích, không bó buồn nữa, như một bộ đồ nhất định, thì nó sẽ giúp cho người chơi thoải mái trong việc là chơi game, vận hành game với những bộ đồ mình có. Thì đồng thời cũng như vậy là nếu mà mấy bạn mới vô thì các bạn sẽ không có phải mua cái con gì quá đắt, nó không bó cái list đó, mình vẫn chơi được. Thì đó là về mặt sưu tầm. Và ví dụ như là tới đây rồi các bạn đã mua đồ, là các bạn đang suy nghĩ trong đầu là mình muốn đi trải nghiệm thử coi cái Faction này thực tế chơi như thế nào, nhưng mà các bạn lại không biết là bây giờ mình build một cái list mình phải có những gì. Thì ở phần tiếp theo, list mẫu, bọn mình sẽ cung cấp cho các bạn một cái list mẫu cho một người mới chơi, để có thể các bạn có cái gì đó hướng tới khi mà bắt đầu cái trò chơi này. Thì list mẫu ở đây mà Việt đã tư vấn cho bọn mình là một cái list Thao Định Sinh 2K. Trong một trận đấu 2K thì thường là cái game này bọn mình chơi hướng gì game 2K hơn. Thì list này bọn mình sẽ show ở đây trên màn hình, là dưới description bọn mình cũng sẽ có app. Thì nhưng mà trước khi nói về list thì chắc là phải nhắc nhẹ về cơ chế leader đi, tại vì nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến cái phần cái chữ list này, đúng không? Leader mình tóm tắt gọn nhất ở game này, những cái con character có thể đi kèm với lại một unit gọi là hậu vệ bodyguard. Thì đôi khi đi chung với nhau, chúng nó sẽ hỗ trợ boost lẫn nhau để tăng sức mạnh của character, và tăng sức mạnh của cả unit đó luôn, và bảo vệ unit đó. Thì đó là một cơ chế tối quan trọng khi mà chơi game này, và việc unit model nào, list đúng unit nào thì sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến cách list vận hành. Thì về cái list mẫu mà Việt đã tư vấn cho anh em, thì đầu tiên đi, anh thấy cái để detach đó là detach run cover, thì em có thể nói sơ cho mọi người biết là detach là gì không? Game thì nó sẽ có army rule là chung rồi đúng không, tức là cái đó là mình nói chung, còn detachment ở đây có thể gọi là cái cách chơi. Thì mình sẽ có nhiều cách chơi khác nhau, và mỗi cái cách chơi nó sẽ boost những cái unit, những cái quân khác nhau. Sẽ có một cái detachment, gọi là detachment đi, là có một cái detachment là sẽ boost cho những con pháp sư, có cái là boost cho xe cộ, có cái là boost cho tụi Zango, như tụi Zango hoặc con này, nhưng mà hoặc là boost riêng dành cho bộ binh. Nhưng mà em nghĩ cái mạnh nhất đó nha, tức là cái gọi là cái ổn định nhất, và cái nói chung là cái mạnh nhất đi, là cái gọi là cái Grand Coven, là nó boost cho pháp sư, là nó boost đa cho pháp sư. Thì cái chơi cái detachment này á là em sẽ muốn build pháp sư, bởi vì nó boost tốt nhất cho pháp sư thì mình sẽ muốn chơi cái đó thôi. Và
tụi nó sẽ là cái trung tâm mà mình sẽ mua thêm những cái con ví dụ con này một con, hai con tăng, rồi em sẽ cho hai con tăng. Như hiện list thì hai con beast nó sẽ vòng vòng, nó là gây khó chịu, nó là tăng như để bảo kê. ok đúng rồi. Thì nói chung là mục đích của cái detachment này là bức sát thương cho Psyker là những con pháp sư, thì tối ưu đạo cho Psyker đó. Thì cả cái list này lối chơi sẽ là xoay quanh việc những con pháp sư đó hoạt động hiệu quả như thế nào. Đúng rồi. Thì ở đây anh thấy đem rất là nhiều character. Thì mình nói sơ về con gì sẽ đi với con gì đi. Thì trước hết là dàn pháp sư đầu tiên này đi, Ahriman, thì nó sẽ đi chung với con gì ta? Ahriman không đi chung với ai cả, Ahriman đi một mình. Tức là em ở đây em mang 6 con pháp sư. Đúng rồi, em mang 6 con pháp sư. Thì em mang 4 squad rubric. Thì 4 squad rubric đó sẽ đi chung với 4 con pháp sư, và 2 con pháp sư kia nó sẽ đi đường khác. Thì nếu vậy mình nói về con đi chung với rubric đi. Rubric là ở đây em mang là 2 Infernal Master và 2 con Sorcerer. Thì Infernal Master á là nói chung là bốn cái unit này nó là cái powerhouse, nó là cái nguồn đam chính, và anh sẽ muốn dùng nó chạy một vòng để mà đi bắn năm nó kiểu như là anh giết con kia thì sẽ đúng rồi, bốn này tụi nó sẽ là thằng đi gây đam, tụi nó đi gây đam. Rồi còn 2 con character kia là gì, đó là Ahriman. Ahriman, công dụng của Ahriman tức là Ahriman nó gọi là nó controversial, nhưng mà càng ngày càng nhiều em thấy thích, bởi vì Ahriman cho phép là redeploy, tức là anh có thể đổi vị trí của những cái con mà nó là trên bàn, rồi di chuyển đảo lại chỗ khác trước khi bắt đầu. Đúng rồi, thì nó sẽ có thể lừa đối thủ, hoặc là mình có thể đánh lừa đối thủ, kiểu mình có thể đặt là unit chủ lực của mình ở đây, rồi xong rồi đó mình bóc tụi nó qua chỗ bên này chẳng hạn, kiểu như là có thể là đúng rồi đối phương đặt mình có được cái cánh trái thì đúng né rồi, mình cái mình đẩy lại, hoặc là bên kia bên cánh trái mạnh quá thôi mình néo bên phải chẳng hạn, nó tạo ra những cái mình làm trickery đúng chuẩn The Zin luôn. Đúng rồi. Rồi đó là công dụng của nó. Còn con thứ hai là con pháp sư trên biển là Exotic Sword on Disc. Thì con này nó đi với cái tụi chim trên đĩa này nè, cái tụi Django Audition này, là để chạy một vòng gây khó chịu không? Tại vì con này á, nó có một cái nữa là nếu mà nó bắn trúng bộ binh của đối phương đi, thằng bộ binh nó bị đi chậm hơn. nó trừ mất cái movement, trừ mất cái tốc độ của infantry của cái bộ binh đối phương. Bởi vì mình là faction muốn bắn nhau, mình sẽ không muốn người ta lao vào mình, thì mình giảm tốc độ người ta lại là lời một cách để bảo kê chứ. Đúng rồi, là lời. Chưa kể là ảnh hưởng đối phương, ví dụ như là có thể cãi đối phương không làm vụ được với chẳng hạn. Đúng rồi, nó là như vậy. Thì anh nghĩ một trong những điểm sáng của này đó là hình như là mấy con Exotic Sorcerer có thể mua trong hộp BF hiện giờ, đúng không? Đúng rồi, tôi mua cái là được 3 con luôn. Cái list này á, em build á là nó có thể mua cái hộp Battle Force mới ra đó, mới ra là ok luôn, chơi được gì luôn, bởi vì những cái unit này là có thể mua dễ dàng. Chỉ trừ đó là con list này thôi. Bởi vì con này nó không có bán chung với một hộp, nó hơi đặc thù quá, nó hơi đặc thù lắm. Nhưng mà vẫn khuyên mọi người là nên mua, nên tìm cách săn, tìm cách làm sao đó. Nếu mà đã muốn chơi thì chắc chắn sẽ muốn chơi này, bởi vì nó quá mạnh, nó quá tốt. Thì đó, list em cũng sẽ mang 2 con, thì nó sẽ làm nhiệm vụ là tanker và gây khó chịu. Nó nhưng mà nó quá trâu, ai cũng ghét nó. Thiệt má đánh nhiều đi chưa, má phía sau thì còn dàn súng lửa chờ mình, giờ phải gõ con này sớm để lên đánh nọt, mà đánh gỡ qua gỡ nó không được, như cái cục gạch thì khó chịu vô cùng. Đúng rồi. Infernal Master thì cũng có trong hộp và có một trong cũ. Đúng rồi. Thì trong này em có mang 2 Infernal Master. Và em nhớ là em có mang Django nữa thì có anh thấy trong này có này. Thì nó sẽ dùng được cái hộp có một trong cũ luôn, cũng là tận dụng được có một trong cũ nếu mà anh em có. Rồi Vortexbeat mình nói qua Terminator thì thật ra là trong hộp có khá là nhiều, hộp nào cũng phải có kẹt. Thì cho khúc đầu tiên mà anh nghĩ là anh em chưa có cái tuyến trước
chưa có những cái model khác tiến trước. Thì buổi tiếp mình sẽ đề cập thêm có ai thay thế thành những gì. Thì Terminator giống một lựa chọn chấp nhận được, gọi là chấp nhận được. Nó Terminator là Kiểu dục đâu là hoạt động đó luôn, kiểu làm nhiệm vụ là đi làm missile thì nó trâu, nó làm trò, nó đứng lên nó cản người ta, nó đứng nó chịu bắn, thì nói chung là bắt người ta phải tương tác với nó cũng đa giống con này. Thì không thì mình có thể bỏ con Terminator rồi lấy thêm một con này nữa cũng được. Nó cũng đa nhau. Robogà, Seketa Robot thì nãy Việt cũng đã chia sẻ rồi, là một unit mà đánh ở giữa map đánh lên nhanh, tốc độ của nó giúp cải thiện cái vấn đề của thằng Sen là trước là sẽ không có những cái con để bị chiến như vậy, thì đối phương cũng không có bỏ qua tụi này được. Với thứ hai là bộ đồ nó mới, nên kiểu gì cũng sẽ đi săn, nên cũng khá là ok. Nói chung là trong cái hộp Battlefield mới là dùng được hết. Vậy học khá là hộp đó dùng được hết, học chất lượng giá đó dùng hết, đúng. Tăng trên dĩa là một trong số những cái con mà có trong cái hộp CP mới. Thì như nãy Việt có nói, Tăng trên dĩa thì nãy Việt nói là đi chung với cái con pháp sư trên dĩa luôn đúng không? Thì khi mà con pháp sư trên dĩa đi với tụi này á là tụi nó sẽ không bị bắn từ xa. Tụi nó kiểu được che đậy. Đúng rồi, nó có một cái giống như là một cái ability, một cái kỹ năng là anh em không thể bắn vô nó nếu mà anh em đứng quá khoảng cách bao nhiêu được. Thì mà tụi này á nha, tụi này giống Hawkeye, tụi này bắn rất xa mà người ta không bắn được nó thì mình lời. Chưa kể là trừ 2 mu là gần như không bắt được nó luôn. Đúng rồi. Rất là khó chịu. Rất khó chịu. Em đang nghĩ là chắc là sẽ thay đổi list lại chứ hãy chơi thêm, bởi vì bữa giờ chơi thấy đang rất là ok, đang rất là tốt. Cuối cùng là Tăng Zero thì như đã nói rồi, làm nhiều nhiệm vụ giữ nhà, chạy lên kiếm chuyện, scan làm gì đó. Nói chung là Tăng Zero thì một unit gọi là mặc dù là nó nhỏ bé, nó không đóng góp quá lớn cho gọi là, nếu mà người ta nhìn ra thì nó không gọi là coi chủ lực, nhưng mà nó đóng góp một phần không nhỏ cho cái vấn đề vận hành game. Đúng rồi. Thật ra đôi khi anh có thể là kiểu ví dụ bên kia á nha, bên kia là chơi cái quân gọi là melee siêu nhanh, ví dụ Water ấy, thì là anh thể ném mà chặn đường luôn. Chặn đường trước mà cũng là 10 sát rồi. Mình không muốn bị lao vào, mình không muốn bị lao vào, mình đứng là mình chặn đường thì thôi chết cũng được, nhưng mà mình sẽ đỡ, mình không có bị tụi nó lao vào chém thì chết. Thì đó là cái list mẫu của Việt đã gợi ý cho anh em. Thì giả dụ như anh chơi một thời gian cái list mẫu này đi, quân của anh bắt đầu có nhiều hơn, thì em nghĩ là trong cái list mẫu này có gì anh có thể thay thế được ra ngoài để đổi những cái chất lượng hơn? Thật ra thì cái list mà em gửi này á, nó cũng gọi là khá là gọi là competitive rồi á, là list ok á, chỉ vấn đề là cách mình vận hành như thế nào thôi. Thì bữa giờ á nha, em đang test thử đó là em có thể mang thêm Warlock, tức là con kéo này. Em mang vào thì tụi nó sẽ vận hành như là tuyến trên, tụi nó vận hành tuyến trên, nhưng mà tụi nó nhanh, rồi tụi nó đấm đau thì tụi nó có thể tự hành được, tự vận hành, đi lên quýt như vậy, đứng các kiểu, nó rất là tốt. Thì nhưng mà em lại không bỏ vô, bởi vì ở đây vẫn đang là cho người mới. Nhưng mà nếu mà em chơi lâu thì nên thử tụi kéo này ra, đúng không? Cái này thay tụi mình hợp lý nên thì đó là một nói về cái list mẫu để anh em có thể bắt đầu trên con đường mà tham gia được trò chơi này. Thì ở phần kết của video này, bọn mình chỉ muốn nói là một nữa, Thao Đàn Sinh là một faction chơi đa dạng, đa dụng, với lượng mua đồ rất là cũng mô hình khá lớn, khá nhiều cho một không quá tệ. Mặc dù là có thể là cái lối chơi của nó hơi khó làm quen, nó không có gọi là straightforward lắm, nhưng mà khi mà anh em đã gọi là quen tay với cái faction này rồi thì anh em sẽ cảm nhận một gọi là sức mạnh, gọi là sức mạnh tuyệt đối. Sức mạnh tuyệt đối, gọi là sức mạnh tuyệt đối luôn, chỉ là tốt rồi. Anh em ở đây chơi nhiều quen quá rồi, cứ chạy ra hỏi giờ con này chết nha anh, con này chết nha anh. Một trong số những faction duy nhất mà tuyên bố chỉ đầu con này phải chết và nó chết thiệt. Nó chết thiệt, nó không thể nào sống nổi được. Đó là một cái gọi là thu hút khá lớn khi mà các bạn muốn tới với faction này.
Thì tuy vậy bọn mình vẫn khuyến khích anh em là anh em nên trải nghiệm game trước khi là mua bất kỳ thứ gì, tại vì để coi đây là một trò chơi comic dài, mua khá là nhiều, thì anh em nên chơi thử trước khi anh em quyết định là anh em có thật sự thích cái phát sân này không. Thì tại Cloud 10 này bọn mình luôn hỗ trợ anh em tới trải nghiệm. Mọi người có thể liên hệ với fanpage hoặc là gửi lại comment dưới lời nhắn, thì có thể lên tới Cloud 10 bọn mình sẽ hỗ trợ anh em về mặt mua đồ để trải nghiệm trong những trận đấu bắt đầu game của anh em khi mà anh em chưa có gì hết, để anh em có thể thử coi là Thousand Sun có thật sự là lựa chọn cái ô của anh em hay không, cho nên xứng đáng là những ma pháp sư vĩ đại mà. Ok rồi, thì đây cũng gần hết rồi, thì anh em nếu được có thể để lại cho mình dưới comment về những gì anh em nghĩ về Thousand Sun, hoặc là nếu anh em có faction nào khác mà anh em muốn bọn mình sẽ nói tiếp theo, anh em cũng có thể cho mình một vài ý. Nếu anh em muốn xin thêm tips thì cứ alo mình. Yeah, cứ nhắn fanpage bọn mình gửi info việc liền luôn cho anh em tha hồ hỏi thăm. Thì ok, thì mọi người hẹn gặp mọi người vào số sau. Cũng cảm ơn Việt đã tới hỗ trợ anh lần này.